Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh. Trong video này, mình muốn nói đến các cái lợi ích mà hệ thống quản trị doanh nghiệp ERP có thể đem lại cho một doanh nghiệp hoặc là một tổ chức. Đây là các lợi ích mà chúng ta sẽ không thấy được liền như là các cái chức năng của một hệ thống ERP, hay sau khi chúng ta triển khai một hệ thống ERP, chúng ta sẽ thấy được liền là hệ thống ERP có thể làm gì. Thì những cái vấn đề đó mình đã nói đến trong một cái video khác, nên mình sẽ để đường link ở trên đây. Còn đây lại là kết quả sau khi mà chúng ta sử dụng hệ thống hiệu quả sau một thời gian thôi nha. Ở đây mình có 7 cái lợi ích mà mình muốn nói đến. Thứ nhất là kinh nghiệm tập thể, đó là cái mà nó nằm ở trong trung tâm trong cái hình của mình đây. Và 6 cái lợi ích còn lại thì nó giống như là kết quả của cái lợi ích lớn nhất này đây. Thì 6 cái lợi ích còn lại là các cái quy trình chuẩn. Tiếp theo là không ngừng cải tiến. Thứ tư đó là hoạt động hiệu quả và năng suất. Thứ năm, tiết kiệm chi phí. Thứ sáu là hỗ trợ ra quyết định. Và thứ bảy là giúp chúng ta phát triển. Sau đây hãy cùng đi vào từng lợi ích một. Thứ nhất, cái lợi ích lớn nhất mà mình thấy được ở đây chính là kinh nghiệm tập thể. Sao? Tại vì một hệ thống ERP nó không phải là sản phẩm của một hai chuyên gia không, hay là một công ty nào đó, mà nó là kết quả của tất cả các khách hàng đã từng sử dụng cái hệ thống đó. Và các bạn thấy trong ngành ERP thì các cái hệ thống nó hoạt động trên một cái nguyên lý khá là giống nhau. Thực ra là những người trong ngành ERP khi mà họ chuyển từ công ty này sang công ty khác thì họ vẫn phát triển lên cái sản phẩm nó dựa trên một cái logic như vậy. Trong kinh doanh, nói giống như là có những cái bí mật kinh doanh, khi mà chúng ta có trả tiền thì cũng không có ai dạy cho chúng ta. Nhưng mà khi mà chúng ta sử dụng hệ thống ERP thì nó đã là một cách là chúng ta được học hỏi kinh nghiệm từ các cái doanh nghiệp hàng đầu và thành công. Đó cũng là một trong những lý do mà chúng ta nên sử dụng một hệ thống ERP. Nó đã có một cái lịch sử phát triển được chứng minh rồi. Một hệ thống mới thì chúng ta chưa biết được là cái hiệu quả nó như thế nào. Khi mà có nhiều khách hàng sử dụng thì người ta sẽ đưa ra nhiều ý kiến hơn, thì sản phẩm nó sẽ hoàn thiện hơn. Và khi mà sản phẩm nó đã lâu đời rồi, có nghĩa là nó đã được kiểm tra rất là nhiều lần rồi, nó sẽ không bị những cái lỗi nhỏ nhỏ như là các cái hệ thống mới. Mình đã có một cái ví dụ thực tế luôn, là có một công ty họ thử thay đổi cái cách mà một hệ thống ERP hoạt động là như thế này. Cái module mà tài chính nó có cái phần về lên ngân sách, thì thường thường á là các công ty là chỉ lập cái ngân sách của họ trên một cái file Excel và họ upload nó lên hệ thống cho nó nhanh. Cách đó là nhanh gọn nhất và hầu hết các cái hệ thống nó đều ERP nó đều hoạt động theo cái phương thức này. Nhưng cái công ty này lại họ muốn làm luôn một cái file Excel ở trên cái hệ thống ERP của họ. Thì họ nghĩ là như vậy nó sẽ nhanh hơn, thay vì dùng một cái file Excel ở ngoài rồi upload lên hệ thống. Khi mà họ thay đổi một cái số liệu gì đó thì nó sẽ được thể hiện ngay trên hệ thống, thì họ nghĩ là như vậy. Nhưng mà kết quả là sau khi mà họ chỉ là mới thử nghiệm cái bản đầu tiên của cái chức năng tạo cái file Excel trên hệ thống như thế này, nó đã thất bại là tại vì những cái người mà lập trình viên những cái developer mà làm những cái hệ thống này họ không có tư duy về tài chính và kế toán. Khi mà chúng ta làm việc với ERP thì chúng ta phải hiểu về tài chính và kế toán tại vì tất cả mọi số liệu đến cuối ngày nó đều phải đổ vào cái module tài chính để chúng ta ra được báo cáo số liệu. Thì khi mà chúng ta nghĩ là chúng ta có thể tạo nên được một cái hệ thống ERP của chúng ta thì chúng ta nên xem lại. Tại vì thứ nhất là chúng ta không có kinh nghiệm. Chúng ta chỉ có kinh nghiệm trong tổ chức của chúng ta thôi. Thứ hai là những cái người mà viết ra cái giải pháp cho chúng ta cũng không có kinh nghiệm. Thì các bạn thấy là mặc dù là theo lý thuyết thì nghe nó có vẻ rất là dễ dàng, nhưng mà khi viết ra một cái hệ thống mà có liên quan đến tài chính, kế toán mà chúng ta không có cái tư duy như vậy, thì lúc mà viết ra cái hệ thống là cuối cùng là mình biết là cái file Excel mà họ bỏ lên cái hệ thống của họ đã không được sử dụng, và mới có làm đến cái file Excel đó thôi mà họ đã tiêu hơn một nửa ngân sách cho cả cái hệ thống ERP của họ rồi. Cuối cùng tất nhiên là cái dự án đó đã bị cancel, và họ phải làm ra một cái dự án và dùng một cái hệ thống ERP khác và có một cái project manager khác luôn. Đó là sự quan trọng khi mà chúng ta
có được cái kinh nghiệm này và chúng ta không cần phải tốn thêm thời gian và công sức và tiền bạc để tự mày mò. Thì sau khi mà chúng ta có được cái kinh nghiệm này thì 6 cái lợi ích khác nó giống như là kết quả của cái kinh nghiệm này. Thì thứ nhất, cái mà lợi ích mà chúng ta sẽ thấy được khá sớm đó là hầu hết tất cả các cái quy trình quan trọng đã có sẵn trong một hệ thống ERP. Thì đối với những công ty mà lần đầu tiên sử dụng hệ thống, hay là những công ty mà đang còn loay hoay để tạo ra một cái quy trình cho cái tổ chức của mình, là quy trình đã có sẵn trong hệ thống rồi, các bạn không cần phải quan tâm về cái vấn đề đó nữa. Và điều thứ hai là các cái quy trình này nó có thể được điều chỉnh dễ dàng để phù hợp hơn với từng tổ chức. Chúng ta cũng không phải quá lo lắng là những cái quy trình này nó chỉ phù hợp với những cái tổ chức lớn. Ở đây mình có một cái ví dụ như là những cái quy trình mua hàng, bán hàng nè, thường là có 4 bước. Thì những cái công ty lớn là người ta sử dụng hết 4 bước. Nhưng mà những cái công ty nhỏ hơn, mới thành lập thì chúng ta không cần hết 4 bước, chúng ta có thể bỏ bớt 1-2 bước đầu. Thứ ba, đó là một hệ thống ERP thì không ngừng được cải tiến bởi cái nhà cung cấp ERP đó. Và những cái cải tiến này là được dựa trên phản ánh thực tế từ khách hàng và các cái xu thế chung. Thường các cái hệ thống ERP mà lớn đó, họ sẽ có một cái phần ở trên cái hệ thống của họ là để thu thập ý kiến của khách hàng và cả lấy bình chọn. Ví dụ như có nhiều khách hàng bình chọn là họ muốn có thêm cái chức năng này thì công ty sẽ phát triển thêm cái chức năng đó cho hệ thống của họ. Và cứ theo định kỳ ha, họ sẽ tung ra những cái update. Thì đối với vị trí là một người dùng mà có trả license thì các bạn sẽ được sử dụng các cái chức năng này mà không cần phải trả thêm phí gì hết. Ngoài ra các bạn thấy có một cái ví dụ khác như là về mặt công nghệ. Thì trước đây các cái hệ thống ERP là thường được sử dụng ở cái dạng là on-premise, là chúng ta phải có server. Nhưng mà bây giờ là theo xu hướng chung là tất cả các cái ERP lớn họ đều đã có cái bản là cloud. Chúng ta có thể dùng hệ thống quản trị doanh nghiệp ở trên điện toán đám mây, là chúng ta không cần phải có server ở tại công ty nữa. Và đây là xu thế chung ha, nó giúp cho chúng ta có thể tiếp cận hệ thống của chúng ta nhanh gọn và dễ dàng hơn xưa, có thể làm việc ở bất cứ đâu. Thứ tư, đó là về mặt hiệu quả và năng suất. Khi mà chúng ta tận dụng hết được các chức năng của một hệ thống ERP thì chúng ta sẽ thấy được rằng năng suất và hiệu quả làm việc của nhân viên chắc chắn sẽ tăng. Cái này nó chỉ đúng, mình nhắc lại, khi mà chúng ta tận dụng được hết được chức năng của hệ thống ERP. Sau khi mà chúng ta triển khai một hệ thống mới, có thể chúng ta sẽ không thấy được cái việc này liền, nó sẽ mất một thời gian ha, vài tháng hoặc cả năm trời, tùy theo tổ chức, tùy theo cái cách mà chúng ta triển khai. Ví dụ như sau khi mà chúng ta triển khai một hệ thống mới thì nhân viên thường rất là hay than là tôi tưởng là có hệ thống rồi thì tôi sẽ đỡ được nhiều việc hơn, nhưng mà sao hệ thống nó bắt tôi làm nhiều việc như vậy. Cái việc mà tăng năng suất với hiệu quả làm việc này nó cũng là một cái chung chung thôi. Có thể là sẽ có một vài người sẽ tăng việc, nhưng mà hầu hết khi mà chúng ta tính đến cái khối lượng công việc chung của cả công ty thì nó chắc chắn là năng suất lao động nó sẽ cao hơn. Thứ năm, đó là lợi ích về tiết kiệm chi phí. Thì các bạn thấy khi mà nhân viên của chúng ta làm việc hiệu quả hơn thì chúng ta sẽ tiết kiệm được chi phí nhân sự rồi. Khi mà chúng ta sử dụng một hệ thống ERP, nó giống như là chúng ta đang tự động hóa rất là nhiều bước trong cái quy trình của chúng ta. Thì chắc chắn cái việc này nó sẽ tiết kiệm được chi phí và thời gian. Theo cái cách là cũng cùng một số nhân viên đó, nhưng mà chúng ta có thể xử lý được nhiều đơn hàng hơn, chúng ta có thể sản xuất được nhiều sản phẩm hơn. Có một cái ví dụ thứ hai là nhân viên thay vì trước đây phải nhập liệu rất là nhiều thứ, chúng ta có thể điều động cái nhân viên nhập liệu đó làm được những cái việc mà có ích hơn cho chúng ta, như là thu thập dữ liệu và chuẩn bị báo cáo cho ban quản lý. Và đó cũng là cái lợi ích thứ 6 mà mình muốn nói đến ở đây. Khi mà ban lãnh đạo không cần phải mất quá nhiều thời gian vào việc quản lý và theo dõi nhân viên nữa, thì họ sẽ có nhiều thời gian hơn cho việc phân tích dữ liệu, nhờ đó đưa ra các quyết định có cơ sở và nhanh hơn. Có cơ sở ở đây nó có nghĩa là các cái quyết định của chúng ta sẽ được dựa trên số liệu thật, và chúng ta không phải lo lắng là cái việc là chúng ta chỉ đưa ra những cái quyết định dựa trên cảm tính như lúc mà chúng ta chưa có dữ liệu nữa.
Thì một một trong những cái ví dụ ở đây nó là trên hệ thống nó đã có sẵn rất là nhiều cái báo cáo rồi. Thì từ những cái báo cáo này, chúng ta thấy là cái phòng ban này đang tạo ra rất là nhiều doanh thu cho công ty, nhưng mà họ lại rất là thiếu người, và cái chi phí mà chúng ta phân bổ cho họ chưa có xứng đáng với cái giá trị mà họ đem lại cho công ty. Chúng ta sẽ có thể tăng ngân sách cho họ để họ có thể tạo ra được nhiều giá trị cho công ty hơn. Và cuối cùng đó là phát triển. Chúng ta thấy nó là hiển nhiên thôi, khi mà chúng ta quản lý, vận hành và quyết định đúng thì chúng ta sẽ đạt được các mục tiêu đề ra và phát triển một cách bền vững. Ít nhất sau khi chúng ta sử dụng một hệ thống ERP, chúng ta chưa thấy sự phát triển, nhưng mà chúng ta đã được một cái là chúng ta sẽ không bị tụt hậu về mặt công nghệ, về mặt quản lý và vận hành so với các cái công ty đối thủ khác. Muốn nhấn mạnh là phát triển bền vững ở đây ha, nó không có nghĩa là khi chúng ta sử dụng một hệ thống ERP là chúng ta sẽ đạt được doanh thu tăng 200-300%. ERP nó không giúp cho chúng ta những cái vấn đề mà như vậy được. Nó dựa rất nhiều vào cách mà chúng ta ra quyết định. Đây, cuối cùng, hãy chỉ nhìn lại 7 cái lợi ích mà chúng ta có thể có được sau khi sử dụng một hệ thống ERP một thời gian hiệu quả. Nó sẽ bắt nguồn từ cái kinh nghiệm, và sau đó là đến quy trình, đến sự cải tiến liên tục, sau đó là tăng được hiệu quả và năng suất, và tiết kiệm được chi phí, ra các cái quy định đúng đắn, và cuối cùng là chúng ta sẽ phát triển. Nếu các bạn thấy những thông tin vừa rồi hữu ích thì hãy ủng hộ kênh bằng cách like và subscribe. Nếu vẫn còn các thắc mắc gì thì hãy liên lạc với mình qua địa chỉ email và tài khoản LinkedIn trên hình nhé. Xin chào.